Xin chào mọi người, mình là Cường Từ Điển và đây là bài chia sẻ kinh nghiệm về phần mềm Adobe Premiere. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cách tạo cái motion blur, hiệu ứng motion blur giống như cái video này nha. Ok, bạn thấy không? Nó có cái hiệu ứng motion ha, là mờ đúng không? Ở đây mình sẽ làm mẫu trên cái video này nha. Một cái video này góc này không có là mờ được gì hết nha. Thì các bạn tìm trên Google, các bạn tải cho mình cái file đó là RSMB Motion Blur Pro bản. Phiên bản hiện tại mình xài năm 2025 là phiên bản 6.0.1 nha. Các bạn cài đi, cài xong rồi các bạn vào Premiere tạo một cái adjustment layer. Rồi. Ok. Rồi các bạn có một adjustment layer đúng không? Các bạn vào cái mục effect đây nha, gõ RSMB MB đây, RSMB viết tắt của từ MB là motion blur các bạn. Rồi các bạn kéo thả vào nha. Ở đây chỉnh độ motion blur là mình để 2, từ 2 cho đến 3 nha các bạn để số càng lớn là nó càng nặng nha, và cái độ blur nó càng nhiều ha. Nhưng mà mình nói trước cái này nó rất là nặng, những cái máy yếu nó sẽ không làm nổi, nó sẽ không chạy nổi đâu ha. Mình sẽ để 2 rồi, mình chỉ còn để 2 thôi là được. Rồi các bạn thấy không, video bắt đầu không có xem được liền rồi, thấy không các bạn? Rồi đó, bắt đầu nó không xem được liền rồi nè, nó đơ luôn rồi nè, thấy không? Các bạn muốn xem được á, thì các bạn vào cái mục sequence, chọn đó là render ring to out nha. Ok, chờ xíu cho nó chạy nha các bạn. Rồi cái việc render này rất là nặng nha các bạn. Như mình đây là tầm 4 giây mà render tầm cỡ 5 phút đó các bạn. Rất nên là không lạm dụng quá nhiều về cái phần mà motion blur này ha. Kể cả After Effects nó cũng rất là nặng luôn. Các bạn chắc motion blur là tạo ra rất là nhiều cái layer ha. Nếu mà các bạn làm thủ công là các bạn sẽ hiểu. Đó, nó có motion blur là thấy không các bạn? Ok, khi mà render thế này là nó mượn hẳn luôn, thấy không? Ok nha. Rồi